Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách khôi phục cấu hình mặc định trên Swiss Cisco Catalyst 1002 hoặc 1003 series. Để reset default thì chúng ta cũng có 3 cách: sử dụng nút reset cứng trên switch, sử dụng giao diện web hoặc dùng giao diện CLI bằng các console. Mình sẽ hướng dẫn cả 3 cách, các bạn quen sử dụng cách nào thì có thể thực hiện. Nếu có thể thao tác trực tiếp trên switch thì trên các switch C1002, C1003 đều có nút mode cứng ở phía trước. Các bạn nhấn và giữ nút mode khoảng 16 đến 20 giây thì switch sẽ reset toàn bộ cấu hình và khởi động lại. Sau khi switch khởi động xong thì sẽ quay về cấu hình mặc định. Khi nhấn nút mode, các bạn cần để ý đèn system phía trước. Khi nhấn thì đèn system sẽ nháy nhanh 2 lần. Lần 1 thì đèn system sẽ nháy nhanh khi các bạn nhấn dưới 10 giây, sau đó dừng lại. Nếu các bạn tiếp tục nhấn đến khoảng 16 giây thì đèn system sẽ nháy lần 2. Lúc này các bạn nhả tay ra thì switch sẽ reset mặc định. Mình sẽ thử nhé. Đèn system đã nháy lần 1, vẫn giữ nguyên nút mode. Nhả tay ra khi đèn system nháy lần 2. Lúc này tất cả các đèn trên cổng đều sáng màu xanh lá là chúng ta đã reset thành công. Các bạn chỉ cần chờ cho đến khi switch khởi động xong là switch đã về cấu hình mặc định. Để reset mặc định Swiss Cisco Catalyst 1002, 1003 thì các bạn truy cập vào menu Administration, Reboot, tích chọn Immediate để reset ngay lập tức. Nếu các bạn muốn cài đặt thời gian reset thì chọn các option bên dưới và nhập thời gian sẽ reset thôi. Tích chọn Restore to Factory Default. Sau đó nhấn Reboot để khôi phục cấu hình về cấu hình nhà sản xuất. Sau khi khởi động xong, switch sẽ boot với cấu hình mặc định. Các bạn truy cập qua IP 192.168.1.254 hoặc IP DHCP với tài khoản mặc định là Cisco. Nếu sử dụng giao diện dòng lệnh, các bạn cần phải sử dụng dây console chứ không sử dụng Telnet hay SSH được, do thao tác này yêu cầu khởi động lại switch. Sau khi kết nối dây console và truy cập vào CLI của switch thì các bạn khởi động lại switch bằng lệnh Reboot. Sau khi switch hiển thị dòng Auto Boot in 2 seconds trên CLI, các bạn nhấn phím ESC để truy cập vào Startup menu. Trong Startup menu, nhấn số 2 để chọn Restore Factory Default để reset mặc định. Nhấn phím Y để tiếp tục. Sau đó nhấn Enter. Switch quay trở lại màn hình Startup menu là các bạn đã reset thành công. Lúc này các bạn nhấn ESC để switch tiếp tục khởi động. Switch sẽ khởi động với cấu hình mặc định ban đầu. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cách khôi phục cấu hình mặc định trên Swiss Cisco Catalyst 1002 hoặc 1003 series. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.